Em ơi, qua ở nhà. Không qua ở nhà.
hôm qua nó ướt quá, xong gỡ lại cái rào này đi, mưa ở ướt. Em đi câu cá nhưng mà không được con nào. Xong giờ vào một lúc. Chỗ này chắc hết đinh rồi. Anh chạy về lấy đinh tí nữa, anh lại chạy sang anh làm nốt mấy chỗ này. Thôi, anh ấy đây. Để em dọn nốt thế này cho. Ok. Anh về nhá. Nằm đợi mẹ nhá. Mẹ nhá. Nằm đấy nhá. Sao đây? Nằm đấy đợi mẹ nhá. À, em tập bầu à? Đây mẹ bên này mà. Đợi mẹ đã nhá. Đây mẹ đây rồi. Sao đây? Đây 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 mẹ đây rồi, mẹ đây rồi. Đây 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 đây. Đây mẹ đây. Ôi sao? Đấy. To quá. Cá đâu? Con này cho đợi mẹ nhá. Mình đợi mẹ nhá. Đợi mẹ nhá.
Ô, đang nấu cơm à? Dạ vâng, em đang nấu cơm. Anh Quyết anh vừa về lấy đồ xong. Dạ vâng. À, có à? Cơm nhé. Xong rồi lại cơm nhá. Mẹ ra mẹ xong nhiều cơm nữa nha. Ngoan quá nhỉ? Anh sẽ cơm em. Nóng không? Ừ, con nóng không? Ba bế con đi đâu? Ừ. Ừ. Xem con cá à? Cơm này. Em xin. Ừ. Măm măm nha. Măm không? Có ai nhà không? Có ai nhà không? Dạ, cháu đây ạ. Con ăn cơm Anh à? ơi, anh. Dạ con ăn cơm ạ. Ai vừa nhà chạy ra đấy cháu? Dạ, cái anh hôm nay giúp cháu sửa nhà bác ạ. Hôm nay anh lấy hộ cháu sửa để cháu sửa lại nhà. Thế à? Ừ. Ăn không? Không ạ. Mẹ mẹ con ăn cơm à? Vâng, Ăn cơm đi nhá. Đi ăn cơm đi, ba ăn cơm rồi. Về nhá. Bye bye cờ con nhá. ông, bye ông nhá.